bản thân ơi, số kiếp nhân sinh chỉ là cõi tạm trần gian. Dù anh và tôi ai sang giàu ai gian khó, mai xa kiếp con người về với các bụi mờ thì cũng đều đôi tay trắng. Mình hối hận cay đắng quá bù
tình giấc hôm nay cùng nhau đi chậm lại. Để biết mình không dài, để nhận ra hạnh phúc ở quanh mình. Dẫu hòa phúc vô căn, làm sao ai đoán được ranh giới hèn sang đâu tỏ tường thiện ác. Trận chiến hơn tua là gọi thức tâm hèn. Vạn vật nhân sinh là các buổi vô thường, sợ chút lơ là hiển thân không kịp cả. Sợ hối hận muộn màng đừng phụ nghĩa trăm năm. Kêu gào trong vô vọng, không trở về các bụi đâu.